Có một câu nói rất là hay như thế này: cả đời này nếu muốn tiến xa hơn, bạn nhất định phải hiểu bản thân muốn gì thì tự mình làm, đừng đợi người khác. Vậy nên nhất định phải tự mình đi qua dòng bão, tới nơi có nắng để đón nhận ánh nắng ấm áp hơn. Tự mình trở nên mạnh mẽ, trở thành phiên bản tốt hơn của chính mình. Nếu bạn không thể tự ép mình cố gắng á, vậy thì ngày tháng sau này của bạn cũng đừng bao giờ than thân trách phận, trách móc cuộc sống không đối xử nhẹ nhàng hơn với bản thân mình làm gì. Đối thủ lớn nhất của bản thân luôn là sự lười biếng. Đừng mong chờ gặp được vận may, bạn bắt buộc phải dốc hết sức mình mới có đủ tư cách nói rằng mình đang đuổi.